Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 69, nhân cơ hội Hồng Điệp bị trọng thương nằm sõng soài dưới mặt đất, Vương Lâm đã liền ra tay lấy mạng cô ta. Lúc này, sau khi tung ra một con rồng khổng lồ từ bên trong cấm phiên, Vương Lâm lại tiếp tục phóng ra một cây thương về phía Hồng Điệp. Đối diện hai đòn công kích liên tiếp lao tới, Hồng Điệp gắng gượng lấy ra pháp bảo đón đỡ thì lập tức phá giải thành công con ác long. Thế nhưng, còn cây thương kia, cô ta phải vận toàn lực từ cơ thể tràn ra, dung nạp vào trong một chiếc vòng rồi ném nó ra cùng cây thương va chạm. Khoảnh khắc ngắn ngủi trôi qua, khi cả hai va chạm vào nhau, cây thương cùng chiếc vòng đồng thời rung lên, kinh khí mạnh mẽ bạo phát. Khi kinh khí bắn ra, Hồng Điệp bị chấn ngược về phía sau, trên miệng cũng liền thổ huyết. Thế nhưng, khi trường thương vỡ nát, Vương Lâm vẫn chưa dừng lại, lấy ra 9 cái tượng gỗ chứa ý cảnh tuế nguyệt, anh ấy liền ném về phía trước. Nhất thời, ý cảnh đã liền xuất hiện bao trùm nơi đây. Thấy thế, Hồng Điệp giật mình nói, là tuế nguyệt ý cảnh sao? Tới đây, Hồng Điệp không do dự, nàng liền dồn toàn lực vào chiếc vòng khiến nó ngay lập tức tỏa ra ánh sáng chói mắt phá tan tuế nguyệt ý cảnh. Khi cảnh tượng ấy tan đi, cô ta gầm lên quát, Tam Ngưu, nhớ kỹ ngươi, là ngươi đã ép ta phải trả một cái giá đắt. Là ngươi bức ta mở ra nguyên khai thái, hẹn gặp lại ở Chu Tức Tinh. Dứt lời, chiếc vòng đang tỏa ra ánh sáng chói mắt kia liên hóa khổng lồ rồi mở ra một cái vòng xoáy để trở về Chu Tước Quốc. Thấy vậy, Vương Lâm lôi cây quạt ngũ sắc ra rồi gằn giọng nói, Hồng Điệp, ngươi xem đây là cái gì? Dứt lời, anh ấy ném nó về phía trước. Nhìn cây quạt của sư tỷ đang lao tới, Hồng Điệp hai mắt nhoẻn đi. Đáng tiếc, khi nó gần lao đến cơ thể nàng thì lập tức nổ tung. Phía sau, một chảo của Vương Lâm cũng đồng thời chộp tới. Khoảnh khắc va chạm, một luồng ánh sáng lóe lên, chỉ nghe thấy Hồng Điệp hét lên đau đớn. Một cánh tay của cô ta đã biến mất. Đến khi ánh sáng qua đi, cô ta đã biến mất, còn Vương Lâm thu lại một chảo, anh ấy liền cầm cánh tay của Hồng Điệp nói, tuy không lấy mạng được cô ta, nhưng với cánh tay này, ta có rất nhiều phương pháp khiến cho tu vi của ngươi vĩnh viễn chỉ dừng lại ở hóa thần. Dứt lời, cất thứ này đi, Vương Lâm nhìn về phía trước thì thấy Chu Giật vẫn đang ôm thi thể kia, lối ra thì đã bị bịt kín. Ngay lập tức, anh ấy liền lao đi nhảy vào cửa tầng toái phiến thứ tư rồi biến mất. Thấy vậy, Tôn Thái cùng Sắt Hổ cũng liền bay theo. Nhìn thấy ba người rời đi, Chu Giật ánh mắt đỏ ngầu, cười nói, Đình Nhi, nàng xem tên muốn cướp nàng chạy trốn rồi. Chờ sau khi ta dùng chút sinh mệnh cuối cùng lấy mạng hắn, ta sẽ cùng nàng tiêu tan trong hư không. Dứt lời, Chu Giật liền ôm cỗ thi thể kia rồi đuổi theo Tôn Thái. Còn Vương Lâm lúc này, anh ấy và hai người kia đã ở trong thông đạo đi tới tầng 4. Hơi ngoái đầu lại, anh ấy lẩm bẩm nói, cách duy nhất rời khỏi đây là tinh la bản của Sắt Hổ. Nghĩ tới đây, anh ấy liền truyền âm nói, Sắt Hổ huynh, ở chỗ này tu vi của ta và huynh thấp nhất, cẩn thận lão già Thi Âm Tông. Dứt lời, hai người đã rơi vào tầng 4, vừa tới, trước mắt mọi người liền xuất hiện một tòa cung điện đứng sừng sững. Thấy vậy, Sắt Hổ nói, cung điện ở giữa kia có phải được tiên ngọc tạo ra không? Nghe thế, thần thức Vương Lâm cũng liền tỏa ra, anh ấy phát hiện không chỉ tiên ngọc, nó còn được làm từ tinh thạch, bên trong đều là tiên khí. Còn phía xa, Tôn Thái lão đột nhiên cười lớn nói, Tổng cung tiên vương sao? Ha ha, không biết là vị tiên vương nào mà có thể giữ hoàn chỉnh thi thể tiên nhân được như vậy. Lời hắn vừa dứt, ở phía xa, Chu Giật cũng đã lao tới, thanh âm vang lên quát, Đình Nhi, lấy mạng hắn xong, chúng ta sẽ đi vào trong hư không, được chứ? Ta có thể cảm giác được bản thân đã bắt đầu yếu đi rồi. Chu Giật, thi thể tiên nhân ta đã trả lại cho ngươi, vì sao không chịu bỏ qua? Trong cung điện này nhất định còn có những thi thể khác, nếu ngươi thích thì cứ đi tìm, sao cứ mãi bám theo ta? Nghe thế, Chu Giật đáp, đen trắng rõ ràng. Dứt lời, Chu Giật đi về phía trước một bước, lập tức từ trên trời có một tia sét đánh xuống. Trong tia sét, cả người Chu Giật giống như một đạo lưu tinh bốc cháy hừng hực, rồi đột nhiên hướng thẳng về phía lão đầu bay tới. Vừa đi, Chu Giật vừa quát, ý cảnh của ta là si, đạo tâm của ta là Đình Nhi, vì Đình Nhi mà bỏ mạng, ta cũng cam tâm tình nguyện. Thấy vậy, sắc mặt lão đầu Tôn Thái biến đổi, hắn chửi ầm lên, lập tức lui ra phía sau, hắn biết đối phương đã đi đến con đường cùng. Còn Sắt Hổ và Vương Lâm, hai người thì vẫn đang cố gắng chống đỡ kình lực ập xuống người, không gian cũng đang dần đổ sụp. Phía xa, Chu Giật lại cười nói, thì ra đây mới là đạo, đáng tiếc lại là bước cuối cuộc đời của ta. Sư phụ từng nói con đường của người theo đạo, sáng sinh trổ tử, thì ra nó có nghĩa là như vậy. Dứt lời, trên đỉnh đầu của Chu Giật đột nhiên xuất hiện hàng ngàn tinh thể đang lao tới rồi tụ lại, cảnh tượng hết sức hỗn loạn. Thấy thế, Tôn Thái giật mình nói, đột phá vấn đỉnh rồi sao? Dứt lời, hắn nhìn lên thì thấy Chu Giật lại tiếp tục nhìn nữ thi kia và nói, năm đó, lần đầu tiên ta đi đến tiên giới đã ngộ ra si ý cảnh là ngươi áp đặt cho ta, mục đích của ngươi ta cũng hiểu, nhưng cho dù hiểu thì ta cũng không hối hận, nếu có luân hồi ta vẫn sẽ chọn ở bên ngươi. Dứt lời, một loạt ký ức trước đó của Chu Giật cũng liền hiện về, đến khi tỉnh lại, ánh mắt chuyển lên người Sắt Hổ, dùng giọng bình thản nói, tiểu huynh đệ, giúp ta chăm sóc thế tử được không? Nghe vậy, Sắt Hổ hướng quyền đáp, vạn bối đồng ý. Thế nhưng Chu Giật lại lắc đầu nói, ngươi là thiếu tộc trưởng Cự Ma tộc, nếu sợ sẽ bước theo vết xe đổ của ta, vậy thì thôi. Nói xong, ánh mắt hắn nhìn Vương Lâm khẽ nói, ngươi có bằng lòng giúp ta không?
thê tử của ta cần tinh ngọc để bảo tồn cơ thể, 1.000 năm ngươi phải có 1.000 khối tinh ngọc, việc này đối với ngươi tuy có khó khăn nhưng cũng không phải quá lớn. Tiểu huynh đệ, ngươi đồng ý không? Nghe vậy Vương Lâm đáp, ta không dám cam đoan sẽ tìm được nhiều tiên ngọc như vậy. Tốt, tiểu huynh đệ, ta cũng không phải không có gì báo đáp, phó thác mấy nghìn năm, ta sẽ không để ngươi giúp không công. Dứt lời, Chu Giật lật cổ tay, từ trong đống đổ nát bên dưới, một đống tinh ngọc từ từ bay lên rồi hình thành lên một cái bảo tháp. Làm xong, hắn liền đưa thi thể kia vào trong đó, rồi từ từ hóa nhỏ đi tới chỗ Vương Lâm. Thấy vậy, Vương Lâm cũng nhận lấy. Làm xong, Chu Giật nói, trên bảo tháp có ý cảnh vấn đỉnh của ta, người tìm một chỗ âm hàn rồi đặt nó xuống, trong phạm vi 100 dặm, quanh tháp, trừ khi có người tu vi cao hơn ta bây giờ. Nếu không được phép của ngươi thì chẳng người nào có thể tiến vào phạm vi 100 dặm đó. Chu Giật mỉm cười với Vương Lâm, rồi tay phải điểm lên mi tâm, lập tức một viên ngọc màu đỏ như móng tay từ trên mi tâm bay ra rồi bắn về phía Vương Lâm. Làm xong hắn nói, đây là lễ vật đầu tiên ta cho ngươi, vấn đỉnh chi tinh. Vật này bây giờ ngươi không thể sử dụng được, nhưng nếu có một ngày ngươi đạt đến vấn đỉnh, nó sẽ có sự trợ giúp cho ngươi. Thấy thế, Tôn Thái nhìn thứ kia chằm chằm, lão biết thứ này tốt đến nhường nào, có nó, việc đột phá vấn đỉnh sẽ tốt hơn một chút. Phía xa, Sắt Hổ nhìn thứ này cũng tiếc nuối, bởi vì hắn biết nó giá trị thế nào. Nhìn về phía xa, hắn còn tiếc nuối hơn. Lúc này, Chu Giật lại nhìn Vương Lâm nói tiếp, lễ vật thứ hai ta tặng ngươi chính là tên này. Dứt lời, hắn quay sang nhìn lão đầu kia hỏi, đại trưởng lão Thi Âm Tông, ta có thể tha mạng cho ngươi, nhưng ngươi phải làm người hầu 1.000.000 năm, ngươi đồng ý không? Tuổi thọ của ta không được 1.000 năm, sao có thể làm người hầu cho người ta được, ngươi cứ lấy mạng ta đi. Nếu ngươi muốn, ta sẽ thành toàn, với pháp lực con thừa của ta bây giờ, luyện ngươi thành con rối, tuy tu vi sẽ hạ xuống nhưng có thể xem như lễ vật thứ hai. Dứt lời, Chu Giật liền hành động, bàn tay khổng lồ đã chỉ về phía trước. Thế vậy, Tôn Thái toát mồ hôi lạnh đáp, ta đồng ý. Đáng tiếc, Chu Giật đã hành động, bàn tay liên tục lóe sáng, nháy mắt đã đưa hai người Vương Lâm và Tôn Thái đứng giữa không trung. Theo bàn tay kia huyễn hóa, hàng loạt ký hiệu xuất hiện, đến khi nó dung nhập vào đầu hai người, Chu Thái đột nhiên quỳ xuống nhìn Vương Lâm nói, lão nô Tôn Thái tham kiến chủ nhân. Thấy vậy, Vương Lâm kinh ngạc, còn Sắt Hổ, hắn thì chỉ thấy đau xót và tiếc nuối. Phía xa, cơ thể Chu Giật bây giờ đã cháy đến phút cuối cùng, nhìn về phía Vương Lâm, hắn khẽ nói, chăm sóc tốt cho nàng. Nghe vậy, Vương Lâm cũng gật nhẹ đầu. Thấy thế, Chu Giật mỉm cười rồi nhìn trời cao hét lớn quát, sư phụ, nếu có kiếp sau, con vẫn muốn là đệ tử của người. Lời vừa dứt, bảo tháp lại đột nhiên thoát khỏi tay Vương Lâm rồi lập tức trở nên to lớn, ở bên trong lấp lánh ánh sáng trắng. Lúc này, chỉ thấy thi thể người con gái lại tự động từ trong bay ra, lơ lửng giữa không trung. Thấy vậy, Chu Giật quát, Đình Nhi, không cần làm can, đi đi. Thế nhưng, nữ thi kia đột nhiên mở miệng nói, huynh sẽ không bỏ mạng. Dứt lời, đột nhiên từ trên không trung phát ra tiếng nổ đùng đùng. Giờ khắc đó, mảnh tiên giới này như muốn vỡ tan, rung động ầm ầm bạo phát. Đồng thời, thi thể kia quát lớn nói, Vũ Chi Nhất Kiếm, xuất. Lời vừa động, cô ta liền cầm cây kiếm kia điểm lên ngực Chu Giật rồi nói, thủ hộ bản vương hơn 2.000 năm, ngươi là người có công, phong ngươi làm kiếm tiêu chi hồn, sau khi bồi dưỡng vạn năm, tên tuổi liệt vào nhóm tiên tôn. Nói xong, bàn tay nàng vẫy nhẹ, bảo tháp lập tức thu nhỏ lại, bay về phía Vương Lâm. Cuối cùng, cơ thể nàng khẽ động, luồng sáng vàng trong tay hóa thành một con kim long dài cả vạn trượng, gào lên một tiếng mang theo nàng bay qua khe nứt trên bầu trời, đi về phía hư vô. Giờ khắc đó, khắp đất trời liền nghe thấy thanh âm đó và chứng kiến cảnh tượng vừa xảy ra. Bất chợt, có một người lẩm bẩm nói, đúng là Vũ Chi Tiên Kiếm, chỉ có Vũ Chi Tiên Kiếm mới có thanh thế như vậy, chỉ không biết đây là kiếm thứ mấy. Dứt lời, hắn liền bay về phía con cự long kia, đồng thời vào lúc đó cũng có không ít người bay đi. Và liệu rằng tập 70 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!